Xin chào tất cả các bạn nha. Hôm nay mình sẽ tải thử game gì nhỉ? Survival You. Nhưng mà trước tiên mình sẽ chơi game Free Fire. Mình mới chơi Free Fire nhá, mới chơi được tầm khoảng gì nhỉ? 2-3 tuần gì đó thôi. Mình chơi rất là gà, anh em thông cảm mình nhá. Đây, nó đây. Bắt đầu chơi một trận thôi nhá anh em, mình chỉ làm một trận rồi. Chơi mình không làm 2-3 trận đâu. Mình làm một trận rồi mình đăng lên YouTube mà anh em. Ok, nó vào rồi anh em ơi. Anh em nếu thấy nhỏ thì bảo mình nhá anh em nhá. Đây. Đấy. Bây giờ mình sẽ xem cái sự kiện mới nha anh em nhé. Đây là cái sự kiện mới này. Để mình xem trong cái sự kiện này nó có gì. À, cái sự kiện cũ anh em ạ. Những cái con củ cải đây này. Thôi mình sẽ phát ra mình vào cô. Wow, anh em ơi, nó có cái này từ bao giờ nhỉ? Bởi vì hôm qua mình chưa vào nên mình không biết nha anh em nhé. Ui, nó đã có rồi à? Mình sẽ đổi. Mình chưa có nhiều nhân vật như này đâu anh em ạ. Mình sẽ thử đổi cái ba lô nha anh em nhé. Mình sẽ bao giờ mình sẽ đổi thử cái ba lô nha anh em nhé. Cái gì anh em ạ? Nó vào cái này mình nhận đồ nha anh em nhé. Được, anh em ơi. Ok, không lăng nhăng và lên thuyền nữa. Bây giờ mình sẽ vào chơi thử một trận nhá anh em nhá. Ok anh em, không để cho anh em chờ lâu nữa. Let's go. Anh em đợi mình tí, mình hơi bị như thế nên mà mình không hiểu luôn. Bởi vì nhiều lúc mình bảo mình làm luôn mà cuối cùng mình sẽ test chế. Mà bây giờ mình sẽ test thử chế độ tốc chiến nha anh em nhá. Mình sẽ test thử chế độ. Ok, chắc rồi. Ok, chơi tem 2 rồi cô anh em ơi. Ok, mình sẽ bắt đầu nhá anh em nhá. Vào trận rồi anh em ơi. Mình sẽ đi anh quanh xem có gì không. Không có gì nhưng mình đứng bét luôn. Như cách gì đó mình biết. Mình không nạp nha anh em nhé. Mình sẽ chỉ chơi kiểu như là nó như gọi là cái sinh tồn này, mình sẽ chơi kiểu sinh tồn nha anh em. Ôi,
Nó cái gì luôn, mở đấy luôn, không biết nó ở đâu luôn. Như cái củ cải vậy à, nó ở tí chỗ kia cơ, tôi chắc bỏ qua thôi. Ok, vào game rồi anh em ơi. Hay khu nào giờ anh em cho mình gợi ý nhá. Mình không biết bay ở đâu nữa nên là mình sẽ nhảy tạm. Đủ, bạn nó bay luôn này, thì mình sẽ nói anh em nhé. Mình chỉ lẻ lẻ thôi, mình gà mà anh em. Để mấy khu đông làm chi, mình đảm bảo mình chết luôn anh em ạ. Mình thề luôn ạ. Trời ơi con thằng, quên mất mình không trang bị dù anh em. Mình có dù mình trang bị. Trời ơi. Trời ơi. Ôi không năng nữa. Anh em ơi. Mọi người anh em ơi. Chiếc địa rồi anh em ơi. Chiếc địa rồi anh em ơi. Anh em ơi cứu mình anh em ơi. Sao giờ anh em ơi. Chạy thôi anh em ơi, mình sợ lắm rồi. Bạn mình chết rồi anh em. Cái con củ cải luôn ấy anh em ơi. Đủ má mình bảo nó chết rồi. Mình hồi máu á. Đó là không để mình sẽ đưa mình lượm đồ lên nha, chứ không để kiểu như là áp đảo lại như thế này được. Mình phải áp đảo lại bọn nó, chứ không để nó áp đảo lại được. Anh em hiểu không anh em? Đủ, không bắn đâu có anh em ơi. Mình sẽ chạy nha anh em nhé, bọn nó phát hiện chỗ mình rồi. Mình sẽ chạy nhá, chứ mình không thể đứng ở đây. Con người anh em ơi. Con người anh em ơi. Nó tính gại tay mắt của mình mà mình quên mất. Thôi chịu thôi chứ bây giờ nó chết rồi mình cũng phải chịu. Thằng chó chết. Mình sẽ chạy nhá, bởi vì ở đây có hai người. Ở đây đông mình sẽ chạy ra một hướng khác cho anh em nhé. Đây rồi, anh em ơi, mình không có băng keo anh em nhá. Ui thôi xong rồi, chịu thôi. Mang cho. Lúc cái mình lại không có ấy anh em ạ. Mình lại không có bông keo. Mình phải chịu thôi.
mình sẽ chơi trận mới nhé. Mình nhớ có cái quà sinh nhật cái gì anh em, có cái bánh sinh nhật nhưng mà không biết nó ở đâu đây. Mình sẽ cố kiếm đổi cái bánh sinh nhật nha anh em nhé. À đây anh em ơi, nhá, cố gắng đổi cái ba lô nhé. Cố đổi cái ba lô cho anh em, chiêm ngưỡng cái vẻ đẹp của ba lô nha anh em nhé. Mình sẽ tạm dừng cái đoạn này nhé anh em nhé.